Xin chào các bạn đã đến với trung tâm Hoccokhi. Thì đây là một hướng dẫn thiết kế trên phần mềm Inventor. Trong video này mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn về một chi tiết trong đồ án công nghệ ha. Rồi, đầu tiên các bạn tạo cho mình một cái file mới ha. Đây, mới, sau đó các bạn vẽ cho mình, chọn cho mình vào Start 2D Sketch này, chọn cho mình một cái mặt phẳng được phát thảo 2D ha. Ở đây thì mình sẽ chọn mặt phẳng XS ha. Rồi, ok, theo mình sẽ vẽ một cái đường tròn. Đây ha, mình sẽ vẽ một cái đường tròn. Mình sẽ vẽ cái hình tam giác ha, tứ giác ha. Đây, chữ nhật đó. Mình sẽ vẽ chữ nhật ra. Sau đó mình đổi kích thước này. Đây là 50 này. Ở đây là 100. Đó, rồi. Ok, thoát sketch đi ha. Theo cái chút này. Này lên là 15 ha. 15, 12 ha, 12. Ok, sau đây dùng fillet này. Fillet những điểm này, fillet rồi ra. Đó. Ok. Mà lại chút này. Đây, suy ra kích thước này cho mình là 80 và này là 120. Ok. Đấy, rồi trên mặt phẳng này con tạo một sketch mới ha. Tiếp theo ta sẽ đi vẽ một cái đường tròn đường kính là phi 50. Cái tim, cái tâm của nó nằm ngang hàng với tim này. Đấy, khoảng cách đó thì đây qua đây sẽ là 15. Rồi, cái điểm tim này nó nằm trùng với điểm tim này luôn ha. Đây là 60, 65. Đấy, rồi sau đó bằng vẽ một cái hình tam giác ha, đi ngang qua đây. Đây là 35. Đây qua đây sẽ là 17,5. Đấy, rồi từ đây bắt cái điểm này. Ok, cho mắt chúng ta sẽ ràng buộc thẳng hàng với nhau. Đây là 40 này. Ok, 45 đi ha, 45. Rồi, ok, tiếp theo bạn sẽ đi chút này lên, chút này lên. Đấy, đây sẽ là 50 này. Ok, rồi để tạo sketch này nằm này, sketch vuông này, sketch trên này sẽ phải tạo trên cái này. Rồi không sao, hiện cái này lên này, hiện cái sketch thứ hai lên, CVT này, rồi project này. Đấy, project lại. Ok, nối lại thôi. Rồi sau đây chút này, cái này, cái xuống này, xuống là 30 ha. Đó, 30. Rồi mình ăn lấy sketch thứ hai đi, CVT ha. Đấy. Rồi tiếp theo ta sẽ đi chọn mặt phẳng nào, bằng IS này ha. Ở đây F7 nè, line nè, kéo từ đây qua đây.
hàng 15. Và từ đây sẽ là 25. Đấy, rồi số ràng buộc này, ràng buộc này mình thẳng hàng với này, và đây sẽ là đây vertical là ngang hàng với điểm này. Đấy. Ok, thoát sketch này nè. Rồi qua lại ha, sử dụng chuyển này construction. Rồi ok, thoát sketch đi. Sẽ sử dụng rip ha, rip hướng vào ha. Cái bề dày của nó thì chia ra đều hai bên ha. Đó, ok, này là gọi là hai rip này, chuyển qua này. Đấy, tạo hướng ngược lại. Cái bề dày của nó là cái mình sẽ chỉnh lại này. Ok, sẽ chỉnh lại cái chốt này ha. Đấy, chúng ta sẽ để này cái chốt này, này là 150, 100. Ok, mình sẽ nâng cái này lên, chốt này nâng lên, đây là 70 này. Rồi chỉnh lại cái điểm rip này ha, sketch này nâng này lên là 30 này. Đấy, ok. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đi fillet ha. Đây là R1 này, có thể chọn lúc cũng được. R1 ok. Rồi sau đó bạn xoay cái rip này, xoay rip lại fillet á, quay như thế này. Ok. Rồi tiếp theo ta sẽ đi đục ở trên này, đục cái lỗ ha. Đấy, không phải tạo sketch, dùng đến không đục lỗ luôn. Này, lỗ này là dạng lỗ trong suốt ha, lỗ trong suốt. Bắt đây là bằng tâm, này là đây sẽ là 55. Ok, 50 ha, đây sẽ 50. Chỉnh hầu lại chốt rồi, tuần nào luôn ha, cắt hết này rồi. Đấy. Rồi tiếp tục trên mặt này mình một cái này. Đấy, rồi ràng buộc đó, điểm này nó nằm đây và kích thước của nó sẽ là 5 và từ đây qua đây sẽ là 2.5. ok, kéo này lên này, đây là đặt là 5. ok. Cái chốt nè, quay ngược lại rồi tu ha, tu tới mặt này là được không? Ok. Rồi mình sẽ trừ lại này, mình sẽ trừ lại sketch này.
mình sẽ không theo này ha, xóa này đi, xóa này đi. Này sẽ là 55. Đấy. Xóa cái ràng buộc này, rồi ràng buộc horizontal này, dùng ràng buộc này, cua ha, này bằng này, rồi nói lại. Ok, touch cái đi, accept đi ha, rồi vào lại chút nè, xóa này đi, rồi đây. Đây là 4 ly này, tới điểm này, cách điểm này, đây bắt cho nó thẳng, bắt nó vô đây chưa đã. Thì đây là size là 2 rồi, đây là cho 40. Ok, chốt đi, chốt cắt và chọn tu. Ok rồi, rồi tiếp theo các bạn sử dụng hô cho mình ha, hô chọn đây này, chọn bắt vào này, này là lỗ này là 15 và nó ok. Đây mình sẽ sửa lại fillet này, nên là 15 ha. Ok rồi, hô này, chọn này, như này, và đây sẽ là 10. Rồi mình sẽ chỉnh lại kích thước ha, 20. Ok, ở đây thì bạn có thể chọn một điểm rồi dùng circular pattern ha, dùng rectangular ha, rectangular để sao chép. Ở đây thì nó có đồng tâm hết rồi nên mình sẽ bắt vào đồng tâm luôn thì nó nhanh hơn. Rồi ok, đấy, để xin thực lộ như này. Rồi cho xin cái bo ha, đây R1 này, rồi này R2 này. Đấy, thì bạn có thể dùng lúc cũng được ha. Nên mình sẽ sử dụng lúc luôn cho nha, tại nó có nhiều cái giống nhau. Đó. Rồi bên này nè, mình sẽ bo này. Đấy, ok. Ok, mình sẽ thay đổi này ha. Edit picture ha, xóa này đi nè. Ok, không cần gì mình tô màu trực tiếp vô luôn cũng được, màu xanh đi ha. Đấy. Ok. Đó. Bây giờ mình sẽ đổ vật liệu vào ha. Đấy. Ok. Rồi. Bây giờ mình đến đây kết thúc ha. Chúc bạn thì không còn